mới BBC xong cài Win nhưng mà chơi game thì lag mà càng đồ họa thì mạnh. Lý do nằm ở đâu? Thì có thể là các bạn đã thiếu cái này, DirectX. Thì đây là một bộ công cụ của Microsoft giúp anh em có thể tối ưu được lại những cái hoạt động về 3D này, làm đồ họa này, thậm chí là những cái đa phương tiện luôn để có thể tối ưu nhất trên hệ điều hành Windows. Nhưng mà bình thường ấy thì khi cài Win ấy, cái này nó thường có sẵn. Còn nếu mà chẳng may bạn cài lại bằng ổ boot hay cái gì ấy, thì chúng ta hãy thử cách này nhá. Bước 1, chúng ta tìm kiếm một cái cụm đó chính là DirectX Runtime. Thì sau đó các bạn hãy chọn phần link đến từ nhà Microsoft, nó có một cái file đó chính là DirectX End User Runtime. Và anh em ấn vào mục download ở phía dưới này, chúng ta sẽ có một file exe và anh em chạy cái đấy, đợi một lúc và sau khi nó chạy xong anh em restart lại máy là có thể chạy được nhá.